Xin chào thầy, hôm nay em xin thuyết trình mô phỏng về hệ thống sơ đồ mạnh khí nén theo nhịp. Và trước tiên em xin nói về nguyên lý hoạt động. Mỗi xi lanh sẽ được điều khiển bởi một van 52 có bios và việc mở hay thu hồi của xi lanh tiếp theo chỉ xảy ra khi xi lanh trước đó đã đạt hạt tình thông qua van 32 gắn tên thông tín hiệu pilot từ van hành trình này được nối qua van OR để đảm bảo chỉ cần một tín hiệu là có thể kích hoạt được đầu piston tương ứng pilot tương ứng. Và em xin mô phỏng nó trên phần mềm. Và em xin kết thúc mô phỏng.